Đẹp không? Nè Quý ơi, con lại con coi nè, gà nướng đẹp không? Thấy chưa? Cái màu đẹp không? Có khó chưa con? Đừng có đụng nó con. Không, nóng lắm á, đừng có đụng nó nha. Mà nóng. Này, má sắp xong cho con này nè. Nóng lên con đừng có đụng nha. Không ăn gà hả? Vậy con ăn cái gì? Không ăn gà hả? Ăn gà của má Hiền, không ăn gà của con, ăn gà của má Hiền. Không ăn gà hả? Không ăn gì thôi. Không ăn gì má ăn nha. Ăn gì? Rồi má cho con ăn nha. Nó làm sao má cho Quý ăn nha. Má cho con ăn cái này nha. Ngồi xuống đi rồi má xé gà cho ăn kìa. Chán gì? Rồi quăng rồi đi. Đi đâu? Cái gì?